hướng dẫn tách nền ảnh online nhanh nhất, không cần Photoshop, với chỉ một click. Chào các bạn, có phải các bạn đã rất mệt mỏi khi phải tách nền nhân vật? Hôm nay, mình sẽ hướng dẫn các bạn tách nền ảnh nhanh dành cho người lười. Mình sẽ tìm kiếm ảnh ca sĩ Sơn Tùng. Bình thường, với những ảnh với nền chỉ một màu, thật dễ dàng, bạn chỉ cần kéo thả vào phần mềm Photoshop, dùng cục tẩy là tự động sẽ xóa được nền. Tuy nhiên, khi nền của nhân vật không còn duy nhất một màu nữa, nền trộn nhiều màu, hay nền có nhiều chi tiết phức tạp thì công cụ tẩy của Photoshop không còn hiệu quả nữa. Các bạn hãy làm theo mình. Truy cập trang gmove.bg. Đây là website giúp bạn tách nền ảnh bằng trí tuệ nhân tạo. Bạn sẽ bất ngờ khi thấy tác dụng của website này. Bạn có thể upload ảnh hay kéo thả ảnh từ thư mục máy tính vào website. Thậm chí bạn chẳng cần tải ảnh về, trực tiếp bạn kéo link ảnh vào website. Thật tuyệt vời phải không nào? AI sẽ tự động tách nền ảnh và để lại nhân vật cho chúng ta. Các bạn có thể thấy, nhân vật được tách nền rất sạch sẽ. Và đặc biệt thời gian tách nền cho một bức ảnh nhanh quá sức tưởng tượng. Đúng là giải pháp dành cho người lười như tôi. Tuy nhiên, nhược điểm là toàn bộ đều do AI xử lý. Chúng ta không thể tác động vào được, nên giải pháp này phù hợp hơn khi bạn muốn tách nền với ảnh có nhân vật. Chúc bạn thực hiện thành công. Để có thể tách nền ảnh nhanh chóng và có những thiết kế sáng tạo trong thời gian ngắn nhất, nhớ like và ấn đăng ký kênh ủng hộ mình nhé. Nếu có bất cứ vấn đề gì, hãy cứ comment, mình sẽ làm video trả lời các bạn. Xin cảm ơn.